Bạn có biết thịt cá voi có hương vị như thế nào không? Chắc là không. Thậm chí nhiều người trong chúng ta còn nghĩ cá voi là động vật khổng lồ hiền lành, thông minh và cần được bảo vệ. Nhưng cách đây chỉ vài chục năm, tại Nhật Bản, thịt cá voi từng xuất hiện trong bữa ăn của hàng triệu học sinh. Có thời điểm hơn 40% lượng thịt người Nhật tiêu thụ là thịt cá voi. Riêng vào thời kỳ săn bắt đỉnh cao vào những năm 1960, đội tàu Nhật Bản có thể săn trên 2 vạn con cá voi mỗi năm, trở thành quốc gia săn cá voi lớn nhất trên thế giới. Nhưng mà tại sao người Nhật lại từng ăn thịt cá voi nhiều đến như vậy? Hãy nhìn vào bản đồ. Nhật Bản là một đất nước có diện tích nhỉnh hơn Việt Nam một chút, nhưng cũng giống như Việt Nam, lãnh thổ núi rừng là nhiều. Đất bằng đã ít, đất thích hợp để trồng trọt còn ít hơn nữa. Đến tận ngày nay, diện tích đất nông nghiệp của Nhật Bản chỉ khoảng trên 10% diện tích đất của cả nước. Điều đó đồng nghĩa với việc từ hàng nghìn năm trước, người Nhật không thể chỉ dựa vào lúa gạo hay chăn nuôi để tồn tại. Muốn có đủ thức ăn thì họ phải hướng ra biển. Đây là một quốc đảo. May mắn cho Nhật là vùng biển xung quanh rất giàu tài nguyên. Đây là nơi gặp gỡ giữa dòng hải lưu nóng và dòng hải lưu lạnh. Hai dòng nước này giống như hai con sông khổng lồ dưới đáy đại dương, mang theo lượng dinh dưỡng khổng lồ và tạo nên một trong những ngư trường phong phú nhất thế giới. Ngoài cá ngừ, cá thu, cá hồi, mực hay cua, vùng biển này lại còn là tuyến đường di cư của rất nhiều loài cá voi. Với cư dân ven biển ngày xưa, mỗi khi đàn cá voi xuất hiện, chẳng khác nào một kho lương thực biết bơi vừa ghé ngang qua cửa nhà. Ngày nay, chúng ta nhìn cá voi như một sinh vật khổng lồ đáng yêu, nhưng người Nhật ngày xưa lại nhìn chúng bằng con mắt rất khác thường. Họ nhìn thấy những bữa ăn của mình. Một con cá voi trưởng thành dài từ khoảng 15 cho đến hơn 30 mét, nặng 30, 50 thậm chí là hơn 100 tấn tùy loài. Lượng thịt thu được từ một con cá voi đủ để nuôi hàng nghìn người. Đó là lý do người Nhật có một câu nói rằng một con cá voi cập bờ là món quà của biển cả. Thời kỳ đầu, việc săn cá voi vô cùng nguy hiểm. Những chiếc tàu gỗ nhỏ bé phải tiếp cận một con vật to bằng cả tòa nhà 3 tầng. Người thợ săn phải dùng lao bằng tay, dây thừng và sức người để khống chế. Không ít người đã bỏ mạng, không ít chiếc thuyền bị hất tung. Nhưng nếu thành công, phần thưởng vô cùng xứng đáng. Thịt được chia cho cả làng, mỡ được nấu thành dầu để thắp sáng, xương được dùng làm công cụ sản xuất, da cũng được sử dụng, gân thì làm dây. Râu cá voi còn được dùng để chế tạo quạt, ô, đồ thủ công và nhiều vật dụng trước khi nhựa ra đời. Có thể nói gần như không có bộ phận nào của cá voi bị bỏ phí. Thế là nghề săn cá voi đã trở thành một nền văn hóa của Nhật Bản. Khoảng thế kỷ thứ 17, nhiều làng ven biển của Nhật Bản đã sống hoàn toàn nhờ nghề săn cá voi. Nổi tiếng nhất là thị trấn Taiji ở tỉnh Wakayama. Ở đây nghề săn cá voi không chỉ là công việc kiếm sống mà còn trở thành một phần văn hóa. Người dân lập đền thờ cá voi. Sau mỗi chuyến săn thành công, họ tổ chức nghi lễ cảm tạ biển cả. Thậm chí nhiều nơi còn tổ chức tang lễ cho cá voi như một cách thể hiện sự tôn trọng đối với con vật đã hy sinh để nuôi sống con người. Điều này thực sự nghe rất mâu thuẫn. Nhưng trong suy nghĩ truyền thống của người Nhật, săn bắt không có nghĩa là căm ghét. Họ tin rằng con người phải biết ơn thiên nhiên sau khi nhận lấy nguồn sống từ thiên nhiên. Nhưng nếu chỉ có truyền thống thì Nhật Bản sẽ không bao giờ săn cá voi với quy mô khổng lồ như sau này. Bước ngoặt xảy ra sau Thế chiến thứ hai. Năm 1945, Nhật Bản đầu hàng, các thành phố bị bom tàn phá, nhà máy bị phá hủy, nông nghiệp suy sụp, nguồn thực phẩm gần như cạn kiệt, hàng triệu người đứng trước nguy cơ thiếu đói. Trong hoàn cảnh đó, thịt bò là một thứ quá xa xỉ, thịt lợn cũng rất hiếm. Nuôi gia súc cần rất nhiều đất, nước và thức ăn, trong khi Nhật lại thiếu cả hai. Biển một lần nữa lại trở thành cứu tinh của người Nhật. Điều thú vị là chính lực lượng chiếm đóng do Mỹ đứng đầu khi ấy cũng khuyến khích Nhật Bản mở rộng đội săn cá voi để bổ sung nguồn protein cho người dân. Chỉ vài năm sau chiến tranh, hàng loạt tàu săn cá voi hiện đại được đưa vào hoạt động. Thịt cá voi nhanh chóng xuất hiện ở khắp nơi, từ những khu chợ cho đến nhà hàng, rồi nó len lỏi vào trường học. Những người Nhật sinh ra vào thập niên 1950 và 1960 thường kể rằng thời đi học, món ăn quen thuộc nhất trong căng tin chính là thịt cá voi rán, thịt cá voi hầm, cà ri cá voi, xúc xích cá voi, thịt cá voi sốt. Ước tính giai đoạn này, khoảng 40, thậm chí là 50% lượng thịt tiêu thụ tại Nhật Bản chính là thịt cá voi. Hàng triệu trẻ con hấp thụ nguồn đạm chủ yếu từ thịt cá voi. Nếu ngày nay người Việt nhớ về thời bao cấp với cơm độn khoai, độn sắn và hạt bao bo, thì người Nhật lại nhớ về cái thời gian khó của họ với thịt cá voi. Nó chắc hẳn không phải một món ăn sang trọng, cũng không phải là đặc sản, nó đơn giản là nguồn thức ăn dễ kiếm và rẻ nhất. Cùng với đó, công nghệ đã biến việc săn cá voi trở thành một ngành công nghiệp khổng lồ của Nhật Bản. Ban đầu, muốn săn một con cá voi phải đánh đổi bằng mạng sống như đã nói thời xưa. Nhưng sang thế kỷ 20, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Tàu hơi nước ra đời, động cơ diesel mạnh hơn, súng phóng lao có đầu nổ xuất hiện, rồi có máy dò cá, radar, kho lạnh, tàu mẹ chế biến ngay giữa đại dương.
Những công nghệ này giúp đội tàu Nhật Bản không còn quanh quẩn ven bờ biển của nước mình mà có thể tiến thẳng xuống Nam Đại Dương, tiến lên Bắc Thái Bình Dương và nhiều vùng biển xa khác. Sản lượng cá voi tăng vọt, có năm vượt mốc 20.000 con. Nhưng đó cũng là lúc thế giới bắt đầu lo lắng. Bởi vì thế giới nhận ra rằng cá voi không phải nguồn tài nguyên vô tận. Một con cá ngừ chỉ cần vài năm để trưởng thành, nhưng nhiều loài cá voi phải mất 10 năm, 15 năm, thậm chí hơn 20 năm mới sinh sản lần đầu. Mỗi lần sinh thường chỉ có một con, thời gian mang thai kéo dài gần 1 năm, khoảng cách giữa 2 lần sinh cũng khá lâu. Nói cách khác, cá voi sinh sản rất chậm trong khi con người săn lại quá nhanh. Không chỉ Nhật Bản mà nhiều nước như Na Uy, Anh, Mỹ và Liên Xô trước đây cũng săn cá voi rất mạnh. Kết quả là nhiều quần thể cá voi sụt giảm nghiêm trọng, một số loài đứng trước nguy cơ tuyệt chủng. Đến đầu thập niên 1980, thế giới đã buộc phải hành động. Năm 1982, có một ủy ban là Ủy ban Cá voi Quốc tế đã thông qua lệnh tạm dừng săn cá voi thương mại, và lệnh này có hiệu lực 4 năm sau đó, vào năm 1986. Phần lớn các quốc gia chấp nhận, nhưng Nhật Bản thì không hoàn toàn đồng ý. Họ cho rằng không phải loài cá voi nào cũng nguy cấp, một số quần thể như là cá voi Minke vẫn còn khá đông. Ngoài ra, Nhật cũng lập luận rằng săn cá voi là một phần truyền thống văn hóa của nhiều cộng đồng ven biển nước này. Trong nhiều năm sau đó, Nhật vẫn tiếp tục săn cá voi dưới danh nghĩa nghiên cứu khoa học, nhưng ai cũng biết sự thật là gì. Điều này khiến nhiều tổ chức bảo vệ môi trường phản đối gay gắt. Họ cho rằng sau khi nghiên cứu xong, thịt cá voi vẫn được bán ngoài thị trường, nên bản chất vẫn là săn thương mại, săn để lấy thịt. Cuộc tranh cãi kéo dài hàng chục năm và đến nay vẫn chưa có hồi kết hoàn toàn. Vậy sau những ngày tháng gian khó, ngày nay người Nhật có còn ăn thịt cá voi hay không? Câu trả lời là có, nhưng ít hơn rất nhiều. Nếu như vài chục năm trước, thịt cá voi là món ăn quốc dân thì ngày nay mức tiêu thụ đã giảm mạnh. Nhiều người trẻ Nhật chưa từng ăn hoặc chưa từng biết đến thịt cá voi. Một số người không có nhu cầu thử. Nguyên nhân bởi vì kinh tế Nhật đã phát triển. Thịt bò, thịt gà, thịt lợn, hải sản, sữa, trứng đều dồi dào hơn rất nhiều, thậm chí là còn thừa. Thịt cá voi không còn là nhu cầu sinh tồn mà chỉ mang tính truyền thống ở một số địa phương. Năm 2019, Nhật đã rút khỏi Ủy ban Cá voi Quốc tế và nối lại hoạt động săn cá voi thương mại trong vùng đặc quyền kinh tế của mình. Tuy nhiên, quy mô hiện nay chỉ còn vài trăm con mỗi năm, thấp hơn rất nhiều so với thời kỳ đỉnh cao. Nhìn từ góc độ hiện đại, việc săn cá voi khiến nhiều người cảm thấy khó chấp nhận. Cá voi là loài động vật thông minh, sống lâu, có khả năng giao tiếp phức tạp và đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái của đại dương. Chính vì vậy, bảo tồn chúng là mục tiêu mà phần lớn thế giới ngày nay đang hướng tới. Nhưng với hoàn cảnh của nước Nhật cách đây vài chục năm hay vài trăm năm thì có lẽ mọi chuyện sẽ khác đi rất nhiều. Một quốc gia đất ít, dân đông, tài nguyên thì hiếm, lại vừa trải qua chiến tranh và nạn đói, đã buộc phải tận dụng những gì biển cả ban tặng. Với họ khi ấy, cá voi cũng chẳng phải là biểu tượng của du lịch hay là đối tượng nghiên cứu gì cả, mà đơn giản là nguồn thịt giúp hàng triệu người vượt qua giai đoạn khó khăn nhất trong lịch sử. Ngày nay, vai trò của cá voi trong bữa ăn người Nhật gần như không còn đáng kể, nhưng những cuộc tranh luận xung quanh việc săn cá voi vẫn phản ánh một câu hỏi lớn hơn. Khi truyền thống văn hóa, nhu cầu kinh tế và mục tiêu bảo tồn thiên nhiên xung đột với nhau, thì đâu mới là ranh giới pháp lý? Có lẽ vì thế, câu chuyện về cá voi ở Nhật không chỉ là câu chuyện về một loài động vật khổng lồ giữa đại dương, nó là câu chuyện về địa lý, lịch sử, chiến tranh, sự sinh tồn của con người và cách mỗi thời đại lại có một cái nhìn khác nhau về cùng một vấn đề. Cụ thể ở đây là con cá voi và thịt cá voi. Còn bạn đã được ăn thử thịt cá voi hay chưa? Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video. Nếu thấy hay, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.